Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay rất là vui. Mình sẽ làm một cái đoạn video ngắn về cái lớp học của ngày hôm nay. Đây là một cái lớp học để mình chính thức được đi săn bắn, và mình đi một mình. Thì hôm nay thì lớp học được tổ chức ở Detroit, một cái thành phố lớn ở trong tiểu bang. Hôm nay thì mình ngồi ở trong xe học, thầy sẽ dạy ở ngoài parking. Mình đã đến đây vào lúc khoảng 7 giờ sáng. Thì mọi người cũng đang chuẩn bị đến parking. Hiện tại thì xe vẫn còn thưa thớt, còn khá là sớm vì lớp học 8 giờ mới start. Thì như mọi người biết là ở Mỹ thì mình đi săn hoặc là mình đi câu làm cái gì cũng cần phải có một cái bằng, giống như mình lái xe phải có cái bằng lái xe vậy đó. Giống như mình câu cá là mình phải có cái bằng câu cá, và đi săn bắn mình phải có cái bằng săn bắn riêng. Thì để mà mua được cái bằng đi săn á, thì mình phải học cái lớp này thì người ta mới bán cái bằng săn cho mình. Lớp này là lớp dạy những cái căn bản như thế nào là an toàn trong việc đi săn, và những cái trường hợp xảy ra như là mình đi lạc hoặc là mình bị thương ở trong rừng lúc mình đi săn một mình thì mình cần phải làm như thế nào để vượt qua. Mình cần phải mang những thứ gì nếu mà mình đi săn. Và hy vọng là lớp học hôm nay sẽ rất là vui. Hiện tại thì mọi người đã vào bãi đậu xe rất là đông. Làm một cuộc rally thì rất là khó khăn cho ban tổ chức. Và những người hướng dẫn dạy hôm nay thì họ đang sắp xếp cho mọi người đậu xe cho thật thứ tự. Bởi vì lớp học được giảng giải ở ngoài sân cho nên là mọi người đang rất là háo hứng. Ngồi ngoài xe thì nó thoải mái hơn. Và cái dàn lo của thầy dạy thì rất là to, hơn cái dàn nhạc sống ở Việt Nam nữa. Không có chấp hành theo những cái quy định ở đây, quy luật ở đây thì nó sẽ trở lên. Và hôm nay thì lớp học sẽ được giảng giải và trực tiếp trên đài FM radio kênh 92.1. Thì một chút nữa thì khi mà thầy bắt đầu giảng giải thì nó sẽ đưa lên cái kênh radio và mình ngồi trong xe mình nghe. Và mình phải có mặt ở đây để mình ký tên và làm giấy tờ này nọ thì mới được cấp bằng. Cho nên là sự có mặt của mọi người ở đây thì cũng rất là quan trọng. Ở nhà vẫn học được nhưng mà phải có mặt tại đây. Bởi vì chữ ký của tất cả các thợ săn ngày hôm nay sẽ là sự chứng minh cho những thợ săn thực thụ trong tương lai. So good morning. My name's Gordy. I'm the lead instructor here at Western Wayne for Hunter Education. The folks you see walking around in the orange with the clipboards are the Hunter Ed instructor team that works with me on this, along with Patty. And they're also going to be collecting the certificates from you passing the online course. Some of you will have paper certificates. Others will have it on their phone. Either way is fine, just so we see that you passed the class. The $10 is cash only, just cash. If you need an ATM, there's one right inside the door behind me. Try to have exact change if you can until we start to collect enough to give out change.
Thank you very much. Membership is relatively inexpensive, and if you are interested in it, there's a membership packet that you can get and take a look at. It's once the counter opens up inside at 10 o'clock this morning, you'll be able to get that there. Và đây là một cái package, một cái bộ hồ sơ mà So before you leave here today, you're going to be given, and this will happen right after we do the hands-on firearm exercise. You'll be given an orange card. It's a two-part card. When you get home, you're going to have to fill it out with your name and the information about yourself. This card will be signed and dated by an instructor here at the class. And then when you go to purchase a license, they're probably going to ask you, have you taken a hunter safety class? And that orange card is your proof that you've done that. You show that card, and they will give you the license that you're looking for. It's a two-part card. You can cut it in half, and it's recommended that you take the one half and take it to and from when you go to buy your license and keep the other câu one in hỏi. a file somewhere. So that you've always got Câu it to hỏi go đến back chút mình to. học xong là thầy sẽ kêu cho giờ kiểm tra thì mình sẽ làm cái này và nộp lại. A number of times I get calls from former students shortly after the class, hey, can I get another card? I lost my card. Okay? There's going to be a process 4 trang giấy. by going onto the DNR website. Ok, nãy giờ thì cũng học khoảng 1 tiếng ngồi trong xe rồi. Feel free to grab any of these instructors wearing orange if you have questions about anything hunting related. Bây giờ thì mọi người sẽ nghỉ giải lao khoảng 15 phút. Thì bây giờ chắc có lẽ là mọi người đang đi restroom. Nãy giờ ngồi trong xe cũng lâu, ra xe không thiệt. Cũng là một ngày fun day, một ngày đẹp trời. Lúc nào mình làm cái gì thì nó cũng phải là đẹp trời mình mới làm ha. Đây là cái sân tập bắn đó mọi người. Mọi người thấy mấy cái nhà trắng trắng đó là những cái cây giống như cái chuồng cu mà mình đi săn vậy đó, mình sẽ vô đó và nó sẽ có cái cửa sổ để cho mình bắn. Chỗ này cũng khá là rộng. Và lúc nãy thì ông giảng viên có nói là vì cái Covid cho nên là nó quy định rất là nhiều thứ, chẳng hạn như là sau khi mỗi một học viên mà tập bắn xong thì phải lao súng chùi rồi phải sát trùng này nọ, cho nên là nó rất là nhiều cái công đoạn để clean up, cho nên là lớp hôm nay bỏ không có được ra ngoài bãi tập bắn này. Chứ lúc trước thì mỗi học viên sẽ được ra cầm súng bắn thử để mà tập làm quen với súng hoặc là cung như thế nào. Thật là đáng tiếc không được quay đi bắn vòng vòng. Vâng, mọi người đang tập trung nghỉ giải lao. Và nếu như không phải là mùa Covid thì tất cả mọi người sẽ tập trung và học ở trong đây. Đây như một cái hậu trường cũng khá là rộng. Sức chứa có thể khoảng trên 50 người. Và đây sẽ là chỗ dạy. Như mọi người thấy là cái khu vực này nó treo nai rất là nhiều. Nó gây cho các học viên rất là hứng thú. Vào đây học sẽ không có bị nhàm chán. Đầu nai, chim. Đây là những con nai được thuộc lại, nai thiệt nha mọi người. Và bây giờ thì đằng đó là một cái khu vực để ngồi ăn.
bên đây là những cái con eo. Eo là ông cố nội của con nai. Nó bự gấp 5-6 lần con nai nè. Đây là niềm mơ ước của tất cả các thợ săn ở đây trong tương lai. Wow. Và bên đây thì có con moose. Niềm mơ ước của các thợ săn mà cũng là niềm mơ ước của tôi. Con này thì bự hơn con eo nữa. Wow. Can't believe it. It's beautiful. Đây thì có cá mũi kiếm. Ngồi trong xe nãy giờ cũng khoảng 1 tiếng đồng hồ, mọi người cũng mỏi lưng. Then take a walk around, number, đi vệ sinh. Thật là quá đáng tiếc. Lớp học hôm nay không được ra ngoài sân tập bắn. Cũng chỉ vì cái con Covid mà thôi. Bởi vì có quá đông người. Cứ mỗi một lần bắn mà giáo viên phải chùi cái súng cho sạch thì thật là không biết tới người cuối cùng bao lâu mới được bắn. Đây lại một vòng bãi đậu xe. Đi một vòng thì xin thưa đi không hết. Mình chỉ tạm gọi là đi ra xe mình thôi. Hôm nay mình là người đi sớm nhất. Bãi đậu xe không có xe nào hết. Nhưng bây giờ thì tao nói thôi, lừ hết rồi. So that will definitely create a better barrier than just if you have nothing or you're just starting out deciding what you're going to try, just get the plugs. Get the plugs until you do some research and determine what kind of, there's all different cost levels of these things. But the plugs, but none of them really beat a good set of foam plugs. Bây giờ thì giảng viên đang đọc các câu hỏi và các câu trả lời. Thì bây giờ mình bắt đầu mình sẽ lựa chọn câu trả lời. Sau đó thì giảng viên sẽ cho câu trả lời đúng nhất. Và mình có quyền phản đối nếu như câu trả lời đó mà mình cảm thấy không có chính xác với câu hỏi. Thì mình có quyền xuống xe chạy lên và giải thích. Cái này fun nha. Nè, thầy giáo đang thử học sinh. The answer is B Bravo. The answer 2 is B Delta. 3 A Alpha. 4 A Alpha. 5 B Bravo. Number 6 is B Bravo. Number 7 B Charlie. Number 8 B Delta. Number 9 C Charlie. Number 10 B Bravo. Number 11, B as in Delta. 12, B Bravo.
Ok, 50 câu hỏi, mình trả lời chật 2 câu và đã bỏ 3 câu. Trúng 45 trên 50. Như vậy thì cũng đạt điểm đạo nha. 3 câu 37, 38, 39. Vì đọc câu hỏi không có hiểu rõ. Thật là đáng tiếc. Mình sai câu số 4. Burning gunpowder. Okay, we're going to take another break here in just a second. The snack concession area is open. Use the facility. Và mình sai cái câu số 27. 15-minute break. Các cái tai nạn mà về súng xảy ra thường xuyên là ở trong nhà, chứ không phải là ở ngoài cánh đồng, ngoài nơi mình săn. Ready with firearms, come over here where I'm pointing and I'll meet you over there as a group. If you don't have experience and you're 18 or older, please see one of the instructors. While you're all walking up here, I want you to look at this. This is your golden ticket. This is what you came here for today. Before you leave, make sure you have one. It's been signed and dated by an instructor. You will be responsible to fill your information out on the portions where it says student. All right, make sure you go home with one of these. If you are here, you've taken the test, and you expect to take home this ticket, and you still need to show us your online certificate or pay your fee, come and see me right here at the truck, and we'll get that taken care of. Other than that, we'll get back together here in a little bit. One more thing. I've got this book in my hand, and these are the old class books. It's the same information that you just took the test on. The class books have been the same for years. They just changed the date on the bottom of it. We don't use them now, but I have a box on top of that speaker that has some in it. If you'd like to take one of these, feel free to take one. All the information's in there. It's good stuff. If you want to share it with anybody, any of the young folks in your families that are going to be taking the class later, this is a good book to give them to let them start getting ready for that kind of test. Tại thì mọi người đang ra ngoài sân hết và đang hình như là được bắn thử, nó cho bắn tại bàn. Cũng bắt đầu có phần hứng thú lên rồi. Even though safety's on, safety is keep our finger outside the trigger guard while we're walking. We're walking with it. A bird flushes or whatever you're going to shoot it at. You would bring it up, take safety off, put the finger inside the trigger guard, then pull it down. Okay. Handle it. Go ahead and close the action. You have to press the button to close the action. Watch your finger so you don't. Yeah, just keep your finger. Yep. So as you're walking, you're going to keep it down, point it away from anybody. Go ahead. Yep, this is going to be way too big for you, but go ahead and take safety off. Keep your finger inside the trigger guard, right here outside the trigger. I can find right there. Yes. And now you can take safety off. What do you want to do? Safety, you can push it up. So what colors they normally will just drop it down and carry it with them. So that when you see a deer or if you're shooting a single shotgun, as you raise it, you just cock that hammer. For yourself, still outside the trigger guard. It's just as fast. Pull that back and pull the trigger. So you never want to just carry it with the trigger back like that. Very good. So we're going to keep your finger on the trigger. So it inhale it, what's the first thing you do? It's way too big. I think there's a U. There's different guns with different actions, so if you want to check them out. Forward. And then cheek. Then this 12 gauge, and it would blow my gun. You don't want that. You don't want something to blow up in your hand. So you want to make sure that when you're using a 12 gauge, that you are pulling a shell that's not yellow. Sometimes they're black, sometimes they're different colors. Most of the time they're red, some sort of red. It's kind of like a burgundy. Now there's no, there's so
So there's smaller shells, the 20 gauge. The 12s won't go into the 20 because they're too big. So there's no harm of that. But there is potential of putting a 20 into a 12 gauge shotgun. Right. Being there, the primer would still go off, but it's not going to go down the barrel because it's too small, and then it would blow up. It would still tight your gun. So you just want to make sure that when you're shooting 12 gauge, for sure, you're not putting in a yellow shotgun shell. The way that these work is it hits a primer. They talked about that down there. Hits a primer. Out of this shell comes the BBs. This goes out. This will fall out of your gun, but the BBs go out and go to your target. Now there's different loads for different purposes. Shooting trap, skeet, shooting bird. If you're shooting waterfowl, if you ever do that over water, you have to shoot steel. When you're shooting birds, it's a pheasant or grouse or something, you can use lead. So you have to make, depending on the kind of hunting, it'll tell you what you can use, what you can't use, according to do that. So this gun now has action that's open, right? So the shotgun, there's no action on it. The action is really just the pumping. This has action that's open. How you would load this is a non-firing gun, so I'm just going to demonstrate. You would put your shell in here, and you would close your action. How I close my action is from underneath, because I want to keep my hands away from that, because you can lose a finger, literally. Watch what's going to happen. Right? So you want to keep your fingers away from the action after the gun. What I would then do is I would load more shells under here, push them up in there, similar to the shotgun, to the pump. And you can do 3 at a time when you're doing it. So 3 in here. I'll load more than 3, you're breaking the rules. So now this gun is technically, if I had it all loaded, it could fire at any moment. Right? Even though it's on safe, this gun is on safe. This is a mechanical safe and they can fail. So we want to still be very, very careful with it. So we leave it on safe. If I were walking, I keep the gun pointed down like this. I typically would hold my gun like this if I was walking. I keep it away from anything down range, pointed. I don't point at anybody. I said, even though it's down is the safe position, but when you're hunting with dogs, you want to make sure they're away from the dogs. I have one rule when I hunt with people: you never shoot my dog. So you got to make sure that the gun is down, not away from dogs or people. If the dog, if a dog pointed at a bird or whatever and was about to flush it, we would come up like this. You get into a shooting stance, which is you kind of sit down a little bit like this. The gun would come up. Finger's going to be right here outside, usually like this. Gun is still on safe until target goes up. Bird goes up. I then would track it, take safe off. When I'm ready to fire, and then your finger goes on the trigger. The only time your finger is ever on the trigger of a gun is when you're about to pull it any second. We don't walk around with it. We don't put our finger on the trigger at any moment until we're ready to fire the gun. After you fire, finger comes out, gun goes back on safe, away from anybody. Does that make sense? Good. You guys want to try it? Just watch the fingers. I've never lost a finger yet, but I don't want to see it. I would probably pass out if somebody. Yep. So you're gonna pick it up honey like this. Just kind of keep it pointed down. I go underneath it and keep my fingers out of the action. Yeah. So yep, just like that. Put your wrap this hand. So you just want to yeah. Switch hands. Yeah. When you're closing action, it's there. Yeah, that's how you want to do. So take. Yep. Just keep your fingers. Yep, just like that. Yep. You're gonna be safe right there. There you go. So now, gun is loaded. Show me how you would walk with it. Yep. You're gonna walk like that. Yep. And then pretend a bird just went up. Get in a shooting stance, so get sideways a little bit. Sit down just a little bit, put it up there. Yep, like that. Go down the gun, take safe off. Safety's up top. Yeah. 30 years old. Now you can put finger on trigger and take your shot. You can take a shot. Yeah. These, it's generally not good to dry fire a gun, but these are non-functioning guns, so we can dry fire these. All right, now hand the gun to him. What do you got to do to hand the gun to him? Open it, right? Put the safety on. Put safe on. Oh, yeah, sorry. Open your safety up. that's why I moved it. So pull your action all the way back. Do that. You want to try That, pull it all the way back until it clicks. It's got to use a lot of strength. you being lefty, but point it down.
There you go. So now action is open, right? Make sure there's no shell. See? Yeah, nothing's in there. So now we still keep it pointed down away. What that's communicating to people is I know what I'm doing and there's nothing, and the gun is not loaded, right? When our action is open. There are all kinds of guns, so it's hard to tell. Like in shotguns, a lot of people hunt with a gun that breaks, and you would keep the gun broke. But when we have a semi-auto like that, we keep action open, and now you can put it back down. Always remember that. There you go. Keep it pointed away from people. Very good. Excellent. Ask if you're hunting with someone, double check, see that your safety on. I got mine on. Yeah. Let me see yours is on. That's what I was trying. Right way, right hands. Okay, show me how you would close the action up. Switch hands. Get it backwards. Do you want it on this side? You want it on your, you want to shoot right-handed? She's a right hand. Okay, so I would keep my gun on this side of my body, right? If I were to close action, I come around like this with my thumb, close action, and then gun is still on safe. Now you can kind of come up from here. Does that make sense? Sit on the wrong side of this right. Yeah. So put your thumb down on the action. This first thing you do. This hand, bring this, no, this thumb. Yeah, keep your hand kind of, yep, like that. Exactly. Yep. It's on safe, right? Get that one step and click that seat. Okay. Bird goes up. Bring gun up on shoulder. Yep. Keep this finger kind of just like that. Exactly. Now acquire target. Now with this thumb, go up to there. It's on red. Red means dead. Keep your finger like this. Take your shot. Especially, you know, Very good. Put gun back on safe. Bring it down. slowly. Yep. Now if you were going to go back to inside or something else or around people, you would open your action up. All the way back, quick. There you go. Now you can bring it back and then set it on. Put it in your case or set it on a table. There you go. Excellent. Very good. Yeah. Thank you. I learned everything now. Would you like to handle it? Bây giờ là chuẩn bị lên lãnh bằng nha mọi người. Và đây là giờ phút mà tất cả các cái học viên, học sinh chờ đợi. Bây giờ lên nhận bằng nha mọi người. Tran, T-R-A-N. Congratulations. Thank you. There you go. You're all set. Thank you very much. You're welcome. Wow, được tấm bằng rồi nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Đây. Và sau khi nhận bằng xong thì mọi người bắt đầu lần lượt ra về. Một buổi học rất là dễ dàng trong mùa Covid. Và mọi người đang get like trong xe để chạy ra. Ok, đây là tấm bằng nha mọi người. Hôm nay đã trở thành một thợ săn thực thụ. Tới mùa săn thì mình đi săn thôi chứ không còn phải đi học hoặc là có người dẫn dắt nữa. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Chúc mọi người một ngày thật là vui vẻ, an lành. Chào tạm biệt.